và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Em rất là mong muốn là ảnh sẽ cởi mở hơn, ảnh sẽ nói thật với em nhiều thứ hơn, nói thật những cái suy nghĩ và nói thật những cái tình cảm của mình. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự đồng hành của nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Và ngay bây giờ thì xin mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay thật to để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Mời hai bạn giới thiệu về mình, công việc cũng như là tuổi tác nghe. Rồi, mời. Xin giới thiệu, mình là Giang Quốc Cơ, mình là diễn viên xiếc. Cơ năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Năm nay thì Quốc Cơ được 35 được không nhỉ? Bởi vì em 1984 thì mình đã nói là 34 à. Tròn 34 đầu 35 đi. Hỏi con. Dạ, xin chào quý vị khán giả, xin chào anh Quốc Thuận và xin chào chị Hồng Vân. Em là Hồng Phượng, hiện nay là biên tập viên và người dẫn chương trình của Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Em bằng tuổi chồng em là vợ của chồng em. Thật ra là đã biết nhau rất nhiều nhưng chưa có dịp để mà trò chuyện cũng như là hỏi han nhau. Vậy thì bây giờ hôm nay đến với chương trình Vợ chồng son thì hai vợ chồng có thể bật mí chương trình được biết là cái cơ duyên gì mà Quốc Cơ gặp Hồng Phượng và tình yêu của các bạn bắt đầu từ khi nào? Đúng cái dịp mà năm 2015 thì Quốc Cơ và Hồng Phượng có đi diễn chung với nhau trong một chuyến giao lưu văn hóa Việt Nam và Mỹ với lại Canada. Thì đợt đó thì em và Phượng có đi chung với nhau. Thoáng đầu tiên á, thì em không nhận ra được cô ấy là Hồng Phượng, bởi vì bên ngoài cô ấy rất là giản dị và cô ấy rất là dễ thương. Và sau đó thì mới biết là cô ấy là Hồng Phượng, là người đã từng nói chuyện với nhau trên một chương trình trò chuyện cuối tuần năm 2012. Mà không nghĩ, mà không nhận ra luôn. Dạ đúng rồi. Còn em thì sao? Thì lúc đó em là MC, còn chồng em là khách mời của chương trình. Thì cái lúc đó thực sự là tụi em chưa có cái ấn tượng gì về nhau hết á, chỉ là khách mời và MC thôi. Và sau khi cái câu chuyện trên sân khấu nó kết thúc thì cũng kết thúc luôn. Có nghĩa là không ấn tượng đặc biệt gì về nhau cả. Cho tới khi năm 2015, khi mà cả hai cùng đi giao lưu văn hóa ở nước ngoài, thì lúc đó mới có cái thời gian để mà đi chung với nhau và trò chuyện nhiều hơn, thì lúc đó mới bắt đầu có ấn tượng về nhau ạ. Nhưng mà chị hỏi thiệt nè, tức là lúc mà Quốc Cơ biểu diễn á, thì lúc đó em bị chinh phục bởi cái biểu diễn của ảnh hay là em bị chinh phục bởi cái vẻ ngoài rất là đẹp trai của ảnh? Dạ, tại vì thật sự á, là khi mà đi chung á, tụi em đi, đợt đó là tụi em đi cũng gần cả tháng ở Mỹ và Canada. Nhưng mà lúc đầu đi thì thật sự là em không có ấn tượng gì về chồng em hết á. Tại vì ở bên ngoài ảnh cùng với Quốc Nghiệp cũng khá là giản dị. Và khi mà lên sân khấu á, thì em thấy thật sự em không phải là một cái người đam mê nghệ thuật xiếc. Cho nên là em cũng không quan tâm tới nhiều lắm tới cặp nghệ sĩ này. Và mỗi lần trên sân khấu thì em thấy là mỗi lần anh biểu diễn thì khán giả vỗ tay rất là nhiều. Và đặc biệt là mấy cô gái là trầm trồ khen ngợi luôn. Wow, đủ hết. Nhưng mà em thấy bình thường, em không thấy có gì đặc biệt hết trơn á. Em chỉ lo công việc của em thôi. Cho tới khi mà cùng đi ăn với nhau, cùng trò chuyện nhiều hơn, thì em mới thấy ảnh có những cái rất là đặc biệt. Ảnh là một người rất là có trách nhiệm với gia đình. Và đặc biệt là ảnh là một người rất là kiên trì và kiên nhẫn. Nhưng mà chị hỏi là lúc đó trong đoàn có đông nữ không? Có Chắc chắn là phải có ca sĩ rồi này kia. Tại sao lại là Hồng Phượng mà không phải là người khác? Bởi vì hay là tại vì tất cả người phụ nữ có lót chữ hồng đều dễ thương? Em nghĩ là như vậy đó. Trong chuyến đi đó thì thực sự ra là có rất là nhiều phụ nữ trong đoàn đó. Thì bởi vì cái ấn tượng đầu tiên, bởi vì khi mà nhìn thấy Hồng Phượng trên sân khấu là một người rất là nghiêm túc và cô ấy rất là thông minh, nhanh nhạy trong cái việc ứng xử với lại tất cả các diễn viên. Tình huống. Dạ đúng rồi. Nhưng mà trong cái chuyến đi đó thì một cách nhìn khác của em, có nghĩa là cô ấy rất nhí nhảnh và cô ấy cà tưng vậy đó, cô ấy cứ nhảy tưng vậy đó. Nhảy tưng Như là những cô bé 18, 19 tuổi vậy đó. Cho nên đó là em cảm thấy hơi lạ và bắt đầu em để ý. Thì sau khi tìm hiểu thì mình cảm thấy là cô ấy cũng có một tí tình cảm với mình, thì mình mới bắt đầu mạnh dạn mình tiến tới và mình nói với cô ấy là mình thích cô ấy. Và lúc đó Hồng Phượng có trả lời lại liền là em cũng thích anh không? Dạ em đâu có trả lời đâu anh. Em chỉ cười thôi à, em không có trả lời. Với nắm tay thì em cho nắm thôi chứ em không làm. Em nhớ là anh có nhắn tin và hẹn hò với em 3 lần.
tới lần thứ 3 thì em mới sắp xếp được công việc để gặp ảnh. Rồi khi mà lần đầu tiên ảnh tới, anh chở em đi chơi á, là ảnh đi một cái phương tiện mà em chưa bao giờ em được đi hết á. Xuất hiện trước cửa nhà em á, là trên một cái chiếc xe phân khối lớn màu đen, bận nguyên một bộ đồ màu đen, đeo kiếng đen. Ba mẹ em nhìn ra và ba mẹ em cũng chưa hiểu là ai đây và đến nhà mình với mục đích gì. Nhưng mà ba mẹ em có nhận ra đây là Quốc Cơ không? Dạ không, lúc đó thì chưa, ba mẹ em không có nhận ra được. Tại vì ảnh đội nón bảo hiểm, cái nón bảo hiểm của xe phân khối lớn to như thế này, rồi đeo cặp kiếng đen thùi vậy nè, nguyên một bộ đồ đen từ trên xuống dưới vậy đó. Dạ, lần đầu tiên hẹn hò toàn màu đen thui. Và ngày hôm đó anh cũng không biết là Quốc Cơ chở Hồng Phượng đi đâu ạ? Đầu tiên thì em chở Phượng đi uống nước để bắt đầu cuộc nói chuyện với mình. Sau đó thì dẫn nhau đi ăn, tối thì mình dắt nhau đi xem phim. Sau đó thì đi về. Phim gì em? Thật sự ra là không, phim ma đó chị. Không thích bộ phim đó. Phim đó em nghĩ là chị Hồng Vân sẽ biết rất là rõ, đó là Quả Tim Máu. Quả Tim Máu. Em có một cái là em rất là thích xem phim ma và phim kinh dị. Quốc Cơ, Dạ. em đừng có nói với anh là em sợ ma. Quốc Cơ. Dạ đúng rồi. Như vậy Anh không có sợ gì hết á, nhưng mà anh rất là sợ ma. Cái chuyện tình yêu của hai em thì kéo dài đến bao lâu thì mới bắt đầu tiến tới hôn nhân? Dạ, tụi em tìm hiểu nhau được 6 tháng. Tụi em quyết định là tiến tới hôn nhân ạ. Mà chị hỏi thiệt em là lúc mà chưa cưới á, em có biết nấu ăn không? Em có biết quán xuyến chuyện nhà không? Em không có biết. Tại vì em ở chung với lại ba mẹ em thì em rất là sướng. Mẹ em chưa bao giờ để cho em phải vào bếp cả. Và sau đó thì em phải học, đúng không? Dạ đúng rồi. Ai dạy cho em? Là mẹ em dạy cho em. Vậy Sau đó đúng không? em có nấu ăn và em đãi cho cả gia đình Quốc Cơ Dạ ăn. có luôn. Có nấu ăn đãi cả gia đình anh ngon ăn không luôn. Cơ? Thời điểm đó thì em nghe cô ấy quảng cáo rất là hay. Bởi vì cô ấy nói là cô ấy nấu một món cà ri rất là tuyệt vời mà ai cũng thích hết. Vậy à? Wow, em nói là cái này em phải đưa về cho ba mẹ em mới được. Rồi. Bởi vì khi mà nấu á, thì mọi người sẽ cảm nhận và mọi người yêu cô ấy nhiều hơn. Và cô ấy nấu nguyên một nồi cà ri rất là to để cho gia đình ăn. Mọi người ai cũng đều háo hức ăn và mọi người nếm wow ngon quá. Tại sao Hồng Phượng có thể nếm ngon như nấu ăn ngon như vậy? Thì đến tối thì tất cả mọi người đều đau bụng. Trời ơi! Dạ. Nghe qua câu chuyện của Quốc Cơ kể về cái bữa ăn đó thì bây giờ mới biết được là Hồng Phượng em vừa giỏi mà vừa nấu ăn ngon nữa. Không, nhưng mà chị hỏi nè, hôm đó em có biết là cái tác phẩm của em làm cho một đại gia đình bị đau bụng không? Em có biết không? Thiệt ra lúc đầu em không có biết đâu. Nói chung là gia đình của anh cũng rất là dễ thương. Bởi vì là em lúc mà em nấu xong rồi, mọi người ăn xong rồi á, thì em hỏi là ủa ngon không hai bác, ngon không anh chị? Ai cũng tấm tắc khen ngon. Ồ ngon dữ lắm. Tới ngày hôm sau em gặp ảnh thì thấy hình như là sắc mặt ảnh không có được khỏe cho lắm. Chắc ta đi nhiều quá em. 6 tháng tụi em mới cưới nhau đúng không? Vậy thì sau khi cưới có những cái gì nó vỡ mộng về nhau không? Khi mà đã cưới nhau rồi á, thì hai vợ chồng đi ăn thì em thì cái tính em ăn nhiều và em ăn cũng khá nhanh. Khi mà ăn thì em ăn đúng cái phần của em thôi, còn cái phần cô ấy để cô ấy ăn. Cô ấy ăn quá chậm và em mới nói là có một số món trên đó em nói ủa sao em không ăn? Nói dạ em ăn chứ, để từ từ em mới ăn. Có nghĩa là em nói câu đó là em muốn ăn nhưng mà cô ấy không, tí xíu nữa em ăn anh. Lấy nhau về xong rồi ảnh mới sau một vài lần ăn chung như vậy á, thì xong rồi ảnh mới tự đập đầu vào gối và ảnh nói như thế này: trời ơi bao nhiêu người đẹp, trời ơi tôi từng trải qua mà tại sao tôi lại cuối cùng tôi lại yêu một con lợn. Nghe nè, hỏi nhẹ, hỏi mỏng chút xíu nha. Diễn viên siết khỏe mạnh như vậy đó, ăn dữ vậy đó, rồi ví dụ như cái chuyện tình cảm mỗi tối á thì coi như là ảnh có Trời đất ơi. giỏi không Phượng? Dạ thì dạ nói chung là ngày nào á thì ảnh cũng có những cử chỉ rất là thân mật, rất là yêu thương em, cũng nắm tay, cũng hôn em. Nhưng mà bởi vì là cái công việc của em cũng khá là nhiều cho nên là em rất là dễ bị stress. Và những khi mà stress như vậy thì em cũng nói với ảnh là em cũng mệt mỏi lắm. Thì lúc đó ảnh đấm bóp massage cho em. Nhưng mà thiệt tình em nói thiệt với anh chị luôn á là chắc chị Hồng Vân cũng hiểu là phụ nữ mình cũng hay mũi lòng á chị. Dạ,
khi nào mà thấy mà chồng mình thương mình quá, mà chồng mình quan tâm tới mình theo kiểu như vậy thì mình cũng không có chịu đựng được bao lâu. là tự động là thưởng cho ảnh liền luôn vậy hả? Thế còn Hồng Phượng thì sao? Em thì sau khi mà lúc mà tìm hiểu ảnh á, thì em biết là ảnh rất là sợ ma, nhưng mà thôi cũng tạm chấp nhận đi. Nhưng mà sau khi mà về ở chung với nhau á, đặc biệt là khi mà em bắt đầu vào bếp làm đồ ăn, thì em phát hiện ra ảnh còn một cái sợ nữa. Cái gì? Dạ, ảnh sợ con gián anh à. Chị mới nghĩ trong đầu luôn á. Sợ gián. Nghĩa là mỗi lần mà em làm đồ ăn á, là ảnh cũng rất là xông xáo vào bếp để mà phụ vợ làm đồ ăn. Ảnh cầm nồi nĩa đau hùng hổ dữ lắm, mà chỉ cần thấy một bóng của một nàng gián chạy ngang qua thôi là ảnh bỏ đồ hết, ảnh chạy lên trên nhà để một mình em ở Trời ơi. đi làm. Rồi xong rồi sau đó chắc cũng phải cỡ khoảng 15-20 phút sau thì ảnh mới xuất hiện trở lại. Mà khi mà ảnh xuất hiện trở lại là coi như là mặt ảnh không xanh còn hết một trơn. miếng áo nào luôn. Chà, qua chương trình này tôi đề nghị là các nhà sản xuất chúng ta phải lưu ý nha. Mỗi khi mà quốc cơ quốc nghiệp biểu diễn thì lưu ý đừng cho gián xuất hiện. Tại gián xuất hiện cái người nguy hiểm nhất là quốc nghiệp. Rồi, còn gì nữa không? Rất là ít khi nào ảnh chia sẻ với em về những cái nỗi trăn trở của ảnh. Thông thường là những cái mà ảnh nói chuyện với em chỉ toàn là chuyện vui thôi à. Còn những cái mà trăn trở của ảnh thì em áp lực thì em biết là chắc chắn sẽ có, nhưng mà ảnh chưa bao giờ nói với em điều đó. Và đặc biệt khi ở Brighton Got Talent thì khi mà Nghiệp ngã, ảnh gọi điện về cho em thì em muốn hỏi rất là nhiều, nhưng mà anh chỉ nói có một câu với em là ngày hôm nay tập và Nghiệp lại té nữa, lại chấn thương nữa. Thì lúc đó em muốn hỏi tới để xem coi là bên cạnh cái sức khỏe của Quốc Nghiệp như vậy thì cái suy nghĩ và cái tâm lý tình cảm của anh như thế nào. Nhưng mà anh chỉ nói tới đó và chấm dứt mọi thứ. Khi mà em nghe cái câu trả lời của anh là bình thường thôi, mọi chuyện vẫn tốt, em vẫn thấy là mọi chuyện vẫn tốt mà. Thì khi mà em nghe câu đó thì em cảm thấy đau lắm. Em cảm thấy đau và em cảm thấy em hơi bị nhói một chút xíu ở trong lòng mình một tí. Thôi là nhân cơ hội này em có thể nói cái mong muốn của em với Cơ trong những ngày sắp tới nó sẽ như thế nào? Em rất là mong muốn là ảnh sẽ cởi Nhìn mở anh hơn. Ảnh sẽ nói thật với em nhiều thứ hơn. Bởi vì em biết là cái điều đó ảnh cũng sẽ không chia sẻ với lại cha mẹ, chị gái, em trai bao giờ hết. Nhưng mà em mong muốn được là cái người mà ảnh chia sẻ, ảnh nói thật những cái suy nghĩ và nói thật những cái tình cảm của mình. Bởi vì tụi em không phải là đi với nhau một sớm một chiều, mà tụi em còn phải đi một cái chặng đường khá là xa. Nếu mà tụi em không có những cái mà cởi mở tấm lòng với nhau như thế thì em nghĩ là cái niềm hạnh phúc nó cũng sẽ không kéo dài được. Em thì Cơ sao? nghĩ sao về điều này? Thật sự ra thì cũng rất là khó để có thể giải quyết hết tất cả mọi việc như thế. Bởi vì đặc thù nghề nghiệp của em nó rất là nguy hiểm. Và em không thể nào chia sẻ quá nhiều về cái nghề nghiệp của tụi em được. Em sẽ cố gắng làm như thế nào để cho cô ấy cảm thấy yên tâm nhất, luôn luôn cảm thấy là hạnh phúc và cô ấy cảm thấy là tin tưởng về chồng của mình. Thực ra chị hiểu cái tâm trạng của Hồng Phượng. Cái vấn đề ở đây á, là Hồng Phượng không phải là muốn biết tất cả những cái gì về chuyên môn, về thế này thế nọ của cái nghề nghiệp của em. Mà cái điều á, mà Phượng muốn ở đây, Phượng không phải là người ngoài cuộc trong cái cuộc sống của em, trong nỗi nguy hiểm của em, trong sự nghiệp của em và trong cảm xúc của em. Có người vợ nào cũng mong muốn như vậy. Khi mà tụi em đến chương trình này á, thì ít nhất là Cơ cũng đã thấu hiểu được là Phượng muốn cái gì, đúng không? Rồi ít nhất là Phượng cũng đã nói ra được cái điều mà em không thể nói được ở nhà. Đó là cái điều mà chị thấy là kết cục của cái cặp đôi này như á, vậy là quá đẹp. là như vậy. Rồi, xin chúc cho Quốc Cơ sẽ có thêm nhiều thành tựu. Rồi, xin chào Quốc Cơ, chào Hồng Phượng. Cảm ơn anh. Không biết là máy móc của hai vợ chồng có vấn đề gì không? Sao nó lại như thế? Tại sao mà máy nó không có được? Là hoảng loạn luôn. Chút nữa chúng ta sẽ gặp lại cặp đôi Hồng Phượng và Quốc Cơ. Còn bây giờ mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Bây giờ mời hai bạn giới thiệu về mình. Xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận và chào các quý vị khán giả. Tên em là Bùi Minh Thắng, em hiện tại đang công tác tại công ty Liên Lam Bông Sen. Còn em? Em tên là Phạm Thị Hương, em kém chồng em 1 tuổi. Em hiện tại là nhân viên kinh doanh xuất nhập khẩu và đồng thời cũng dạy thêm yoga nữa. Hai bạn là
gặp nhau trong trường hợp nào và yêu nhau từ khi nào? Em với vợ em là đối tác của nhau, hai bên có mối quan hệ với nhau qua công việc. Hẹn vợ em là phải gặp nhau để xem mặt mũi thế nào để có thể tiện công tác, để xem cái trên avatar có giống không hay là cô dùng 360 để cô lừa mình. Nhưng ngoài đời sao? Ngoài đời thì thấy xinh hơn anh ạ. Gặp cái sấm sét liền không? Sinh năm 91 là hợp tuổi em này. Vợ em cùng quê em nhưng vào trong đây lâu hơn em thôi. Hai từ ban đầu nhìn cô này là đó có cảm tình rồi. Dạ, vâng. Đúng không? Dạ. Vậy thế còn em thì sao Hương? Lúc đầu khi mà em nhìn thấy ảnh là nhìn nó lượm thượm lắm. Ảnh mặc cái quần rộng mà nó sờn cái tà ở dưới á chị. Rồi áo cũng vậy, mặc rộng thùng luôn. Nói chuyện anh thật quá, không có hiểu hết được ý của ảnh và người khác cảm thấy khó chịu. Nên là thành ra lúc đầu thì em cũng giống như người khác nên em không có cảm tình gì với ảnh cả. Như vậy chắc chắn rằng là em phải theo đuổi cô này rất là khó khăn đúng không? Dạ. Em theo đuổi vợ em là 1 năm trời. Rồi lúc đó em sao? Thí dụ như thà là một người bạn bình thường thì có thể là ê đừng theo tôi đó nha, coi chừng biển đập á. Nhưng mà đây ảnh là liên quan tới công việc của mình thì mình chỉ có thể nói là anh ơi anh đừng mất thời gian với em nữa. Nhưng mà anh vẫn cứ theo như vậy đó, em rất là khó chịu luôn. Tóm lại là lì đó phải không em? Dạ, không có để cho anh này có cơ hội mà nghĩ là mình có cơ hội để mà đi xa hơn nữa. Thì anh mới kêu là thôi bây giờ em xuống em gặp anh đi. Rồi nói chuyện rồi một lần này nữa thôi cũng được. Thì khi mà xuống gặp ảnh rồi xong rồi anh ngồi anh nói là anh xin là thôi cho anh làm bạn thôi. Rồi anh khóc. Đó là em kêu rồi ok thôi thì làm bạn. Rồi cái cơ may nào mà để cho hai đứa tiến tới yêu nhau? Tiếp xúc nhiều hơn thì em thấy là bản chất của ảnh là tốt. Thì từ từ dần dần rồi em nảy sinh tình cảm. Chuyện mà anh theo đuổi em á là ba mẹ em biết không? Anh tới nhà luôn rồi anh cũng ghê lắm. Trung thu anh mua bánh tới anh tặng thì mẹ em không có nhận, bố mẹ cũng biết là em với ảnh không có gì hết. Rồi là ảnh tỏ nó đi vô trong anh đưa cho bà nội của em. Thì lúc đấy bà bảo thôi bà nhận để tạo điều kiện cho hai đứa. Vậy là sau 1 năm là tụi em chính thức yêu nhau? Dạ. Chị thấy ai nhà ảnh không? Em vừa mới đồng ý yêu là ảnh đòi hôn liền rồi. Mà trong khi em là đó giờ chưa có hôn bao giờ hết. Nên là tự nhiên đòi hôn cái mình sợ chứ chị. Sợ? Cảm giác sợ, chưa có chuẩn bị sẵn tâm lý á chị. Dạ. Rồi sau đó có cảnh giác là có yêu cầu anh phải thực hiện những cái cam kết gì không? Thì em có nói với ảnh là em với anh làm một cái giống như một cái thỏa thuận để nếu mà mình yêu và đi xa hơn nữa về cái trách nhiệm của hai bên. Rồi nào là cái việc cái đó không được diễn ra trước hôn nhân. Cái vụ gì? Vượt rào á phải không? Dạ. Rồi em soạn ra. Dạ, Cái vâng, em bản soạn ra. cam kết đó giờ còn giữ không? Dạ còn ép plastic để ở nhà luôn ạ. Nói chung là cái điều khoản đó là tụi em thực hiện được hết. Dạ vâng. Và Không vượt rào trước hôn nhân. Dạ. Dạ. Bỏ biên bản Không, luôn đi. mà phải hỏi. Bây giờ hỏi cái lúc Không, thì mà bởi vì cái xé từ- biên bản nó ra làm sao? từ cái biên bản đó mới ra Thì được đó, cái cái rõ. xé biên bản nó ra làm sao Đúng trong rồi. đó. Tại vì mình biên bản là mình phải giữ cho nhau, không được vượt Đó rào. đó. Thì khi cưới rồi thì phải vượt chứ không lẽ giờ Thì không đó. để biên bản hoài đúng không nào? Chắc chắn cái đêm đồng phòng chắc thú vị lắm phải không? Đâu có gì đâu thú vị anh. Nó giống như là bị hoảng loạn đó anh. Giống như là Ai hoảng loạn? cả hai luôn. Trời ơi, em cũng hoảng loạn nữa hả? Tại vì hai đứa cũng không có kinh nghiệm. Đều là lần đầu hết Dạ luôn. vâng. Tâm lý nó căng thẳng lắm anh. Ai là căng thẳng nhiều hơn? Cả hai luôn anh. Gồng hết mình luôn đấy. Nghĩa lúc là đấy. căng thẳng là đêm đó là sầu quần nhau luôn. Đúng không? Kể Dạ. cho người ta kể đi. Ủa sao quên Mỗi nói lần nói cười cái chuyện? gì là nó cứ rần vậy đó. Em ngộ ghê luôn á Bin. 2 đứa con rồi đó. Trời ơi, cả đứa con mắc mới gì cái vụ này. Muốn thêm đứa thứ 3 nữa hả? Sao mới rần vậy? Kể đi em. Lúc đó là hoảng loạn. Rồi giống như là nghĩ là ủa không biết là máy móc của hai vợ chồng có vấn đề gì không, sao nó lại như thế, tại sao mà máy nó không có được, là hoảng loạn luôn. Cái máy em không được thì có thể chấp nhận, nhưng mà cái máy này không được là sao ta? Chưa biết máy nào không được, Máy không em được đang là hoảng sao? loạn, coi như là mệt quá rồi thôi, Qua đêm thứ 2 chắc được. chưa được luôn anh. Bọn em bức xúc quá. Cảm giác là tâm lý nó lo lắng. Có phải là chỉ có vợ chồng mình như vậy không? Hay là ai cũng như vậy nên bọn em là đi hỏi bạn bè và những người có kinh nghiệm rồi. Hai vợ chồng cũng nên tìm Google. Em thấy trên mạng cũng chia sẻ mà hai vợ chồng cũng nhiều người cũng vướng mắc như mình, thế là cũng an tâm. Bảo lúc đấy mới có thể được. Dạ Mà vâng. có nghĩa là Bao tới lâu? ngày thứ 2, thứ 3 là đi Bao thả lâu? lỏng rồi đúng không? Bọn em mất tầm khoảng hơn tuần và đến có khi kéo dài đến gần tháng trời. Trời ơi. Mẹ xíu cắm đầu đó. Rồi cứ cuối cùng lúc mà được thành công rồi thì cảm xúc Sao? em sao? Đã chị. Vợ đã rồi còn chồng sao? Dạ Chồng cũng sung sức lắm chị ạ. dễ thương. Tụi em là cưới nhau được bao lâu rồi? Tụi em cưới nhau được 1 năm 2 tháng. Có em bé chưa? Dạ chưa. Chi vậy để cho người ta ấy đi chứ ai mà như em á. Chú Duyên cái gì cũng nghe vậy? Cưới xong mới có con liền đâu hưởng thụ gì Ta được đâu. già, ta lớn tuổi Đất rồi ơi. đúng không? Rồi sao? Cưới nhau về là 1 năm mấy rồi
bây giờ có những cái chuyện gì mà chưa vỡ mộng về nhau hay không? Anh kể trước đi. Đúng lúc khi cưới thôi em mới biết là lúc đấy là cũng xảy ra nhiều cái vụ án mạng mà người yêu mà không giết cái người mình yêu mà không đồng ý ấy. Thế là vợ em cũng đấy lo lắng cẩn thận là không anh này khùng nên anh lại giết cả mình. Thế là lúc đấy vợ em mới đồng ý. Dạ tại vì lúc đó nhìn ảnh giống như là cứ lầm vậy đó chị, lì rồi đó. Nhưng mà bây giờ thì sao? Sau khi mà khám phá thành công rồi. Hiện tại thì em khá là hài lòng với chồng. Chỉ có một vài cái ngạc nhiên nhỏ thôi. Lúc mà yêu nhau á là em bảo là em không biết nấu ăn, anh nấu được, mai mốt về anh nấu. Cưới nhau về xong là em nấu ăn không, bởi vì anh nấu là anh không nổi. Thì chung anh cũng giữ lời hứa mà, là về anh vẫn nấu cho em ăn mà. Còn ăn được hay không là do em. Ăn được không được là do em mà. Thật xấu nó là ảnh là chơi game trên mọi thời gian và trên mọi không gian. Ảnh có thể chui vô trong toilet, anh vừa anh vừa chơi game. Đêm đang ngủ nhiều khi 2-3 giờ đêm mở mắt ra thấy ông chồng mình ôm cái máy game. Tật xấu đó phải không? Là nói dối, tức là nấu ăn dở ẹt mà dám nhận nấu ăn. Cái thứ hai là chơi game. Dạ. Dụ người ta đó. Dạ. Cái mặt này là mặt dại đi là vì game đây nè. Dạ. Chứ không có biến thái gì hết trơn á. Là bị game hành thôi. Mà chơi game mà chắc có lẽ là có khi nào mà quên tắm luôn không? Nhà em được cái ở dơ cả hai anh. Chơi ra coi. Trời ơi, có nghĩa là cái này là vừa nói xấu chồng mà vừa khui ra tật xấu mình luôn. Dạ không có sao nói vậy anh à. Tiết kiệm nước hay sao? Lâu lâu mà cảm thấy người nó mệt mỏi quá chị, đi làm về mệt quá rồi thì là hôm đó là ở dơ. Em kể. Trời ơi, nãy em mới khui được có một cái thôi à. Dạ. Giờ có tật xấu gì nữa không? Đầu tiên là vợ em mê ngủ lắm. Hai vợ chồng hẹn nhau ngày chủ nhật là hai vợ chồng thức lúc 6 giờ để cùng dọn nhà. Vì cái ngày đấy ngày nghỉ thì mới có thời gian dọn nhà. Ngủ mình dọn xong hết rồi xong rồi gọi vợ dậy còn cũng không dậy luôn. Cũng vậy mà không có cơm nấu cho mình ăn luôn. Dạ. Tức là ngủ nướng. Đen ngủ. Và cái tật xấu thứ hai là cái không biết là quần áo, ủi quần áo đấy ạ. Gọi là cần thiết phải là ủi ấy. Vợ em treo lên tầm khoảng 1 tháng là nó tự duỗi ra rồi bắt đầu lên. Em bảo vợ em là ủi cho chồng cái bộ quần áo này thì vợ em ủi thế là nó coi như nhăn hơn cả lúc chưa khi ủi. Trong cái lúc nói chuyện giữa hai vợ chồng ấy thì lúc vợ em không có hài lòng ở bên ngoài, công việc bên ngoài, nói chuyện vẫn bình thường nhưng mà trong cái câu chuyện vẫn có tiếng nói bậy trong nên Giống như là em, giống như khi mà em bức xúc cái việc gì đó thì em cứ kêu bà mẹ nó tức quá. Dạ em hay nói những cái câu gọi là không Từ phải đệm là đó, quá từ đệm. Dạ từ đệm chứ không phải là quá bậy. Tức là em lúc đó nói như vậy em cảm thấy nó thoải mái. Đó có phải là cái điều mà em mong muốn vợ em thay đổi không? Vâng, đó cũng là một cái mong muốn vợ em thay đổi. Thế còn Hương, em mong muốn ông xã thay đổi điều gì? Em chỉ cần mong ảnh là ảnh giảm cái việc chơi game đi và ảnh chăm chút bản thân nhiều hơn. Bởi vì ảnh nó là trước giờ ảnh xòe xòa lắm nên là nhiều khi bây giờ còn hai vợ chồng thì em còn quan tâm tới ảnh được. Sau này thí dụ như em có con cái vô rồi cái nỗi bận tâm đó nó bị san sẻ cho con thì em muốn là ảnh có thể là tự lo cho bản thân. Dạ dạ. Còn gì nữa không? Ta đã bấy thôi nhiêu rồi. thôi đó hả? Ta vừa lòng với chồng ta rồi còn khui ra nữa. Đi đốt nhà hả? Hay là bán dầu xăng vậy? Mình chỉ hỏi để coi còn cái gì để bổ sung nữa không? Em cũng muốn biết được là khi mà hai vợ chồng mà chưa có bầu thì gặp anh Quốc Thuận là sẽ có thể có con. Ông Mụ bây giờ thì em đổi đi Mr. Mụ. Em hy vọng là sau cái chương trình này thì vợ chồng em cũng sẽ có tin vui. Chúc luôn. Hôm nay thì nhân cơ hội đến với chương trình Vợ Chồng Son thì anh chúc cho hai vợ chồng em sẽ luôn luôn yêu thương nhau, ngôi nhà luôn tràn đầy tiếng cười, và đặc biệt trong năm sau sẽ xuất hiện một thành viên thứ ba mạnh khỏe, kháu khỉnh và đẹp trai hoặc là đẹp gái đến với vợ chồng em. Dạ em Cảm ơn anh. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên là một bộ sản phẩm Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm, cao ban long, nhung hương và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng. Thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ sản phẩm gối cao su Đồng Phú được sản xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo cặp vé xem kịch tại sân khấu của người đẹp Hồng Vân. Vở kịch kinh dị mà mời riêng Quốc Cơ đi xem. Đúng vậy, đô đó nha. Chuẩn bị nghe Quốc Cơ, không chừng dính đó nghe. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi Hai của vợ tôi chồng. nhé. Vợ chồng bạn thích đi du lịch
ở đâu nhất? Anh Hạnh. Mời Quốc cơ Hồng Phượng chuẩn bị mở ra. Hồ Tràm, Canada. Gì vậy? Trời ơi, một người rất ư là Việt Nam. Hồ Tràm, còn cô này là Canada. Vợ chồng Hương thích đi đâu? Hàn Quốc, Phú Quốc. Rồi xong. Dính được cái chữ Quốc. Đó. Trời ơi. Và với kết quả là Trung Quốc thì mời hai anh chồng bước lên một bước và nhìn nhau quánh tù xì nha. Nào chuẩn bị quánh tù xì. Quánh tù xì. Tù xì. Rồi xong. Rồi, xong. Như vậy là mời Quốc cơ và Hồng Phượng. Hai bạn sẽ được ưu tiên chọn màu sắc đi. Chọn 4 vùng này nè. Đó. Anh chọn đi. Trời đất ơi. Em Hồng Phượng đúng không? Màu hồng. Chọn màu hồng. Em có biết á, nỗi đau của người đàn ông này không? Màu hương là màu của ảnh. Còn cặp vợ chồng của bạn chọn màu gì? Tụi em mặc màu đỏ, chọn màu đỏ. Rồi. Rồi, chị màu vàng nha. Rồi, mình màu xanh. Mời hai Rồi, em bước lên. có ai nấy hưởng đi cưng. Quốc Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở trước. Hai cặp vợ chồng khoan mở. Mời quý vị chúng ta đếm nào. Trời ơi. Ồ. Rồi, mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị mở lên nào. Đặt tay lên hồn. Chuẩn bị đếm nào. Mở ra. Như vậy, Quá đẹp. chúc mừng cặp vợ chồng của Hương đã nhận được một món quà từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một cặp gối massage cao su Đồng Phú. Đến với chương trình Vợ Chồng Son thì Quốc Thuận thay mặt cho chương trình Vợ Chồng Son cũng như thay mặt cho thương hiệu Akino gửi tặng cặp vợ chồng xinh đẹp Quốc cơ Hồng Phượng. Đó chính là một chiếc TV Smart 32 inch trị giá 4.690.000 đồng của Akino. Kính thưa quý vị, như vậy thì khán giả xem chương trình Vợ Chồng Son tuần này chúng ta sẽ có một cơ hội để nhận được một phần quà đến từ chương trình. Đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Tuy nhiên để nhận được phần quà này thì chúng ta phải tham gia và trả lời câu hỏi ở trên fanpage Vợ Chồng Son. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ Chồng Son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và bây giờ thì thời lượng của chương trình đã hết rồi, chúng ta tạm thời xa nhau, nhưng mà chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son. Em càng cố tình hạ tuổi xuống để cua được. Xã ơi, anh còn Trinh anh chào hết cho xã. Anh á lò vô rồi chạy thẳng vào phòng em luôn. Rồi em mới em kêu ủa anh vô đây làm gì vậy? Anh vô đây anh coi tivi. Không sao đâu em, chỗ nguy hiểm nhất cũng là nơi an toàn nhất. Chắc chắn chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ với chương trình Vợ Chồng Son trên HTV7.